Wagner nổi loạn không nhằm lật đổ chính quyền, thế nhưng cuộc hành quân đã khiến giông tố vần vũ nhiều nước châu Âu. Ukraine thấp thỏm lo âu, đồng minh của Nga cũng đau đớn như ngồi trên đống lửa. Tổng thống Belarus tiết lộ đặt quân đội trong trạng thái sẵn sàng chiến đấu tối đa, tất cả các lực lượng trong tình trạng báo động cao độ. Ngay ngáy với viễn cảnh chiến binh Wagner di chuyển đến Belarus, NATO khẳng định có thể phản ứng nhanh. Giữa lúc ấy có phải ông trùm Wagner đã rời Nga đến lánh nạn nơi xứ người? Theo Viện Nghiên cứu, Tổng thống Putin có thể đang gài bẫy các tay súng Wagner, cụ thể ra sao? Đáng chú ý, liệu nhóm chiến binh có âm mưu nham hiểm muốn chiếm được đầu đạn tại cơ sở hạt nhân bí mật của Nga? Ở diễn biến khác, Moscow tố Mỹ cố tuyển dụng các nhà ngoại giao Nga ở Liên Hợp Quốc. Hàn Quốc ban hành luật vận hành UAV chống Triều Tiên xâm phạm không phận. Theo Bloomberg, Bộ trưởng Tài chính Mỹ có thể đến Trung Quốc tham gia đàm phán. Sập cầu đường sắt ở Mỹ, nhiều toa chở hóa chất nguy hiểm rơi xuống sông. Người dân cắt giờ làm, trẻ em tìm cách giải nhiệt giữa nắng nóng như thiêu đốt ở Tây Ban Nha. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Mời quý vị theo dõi chương trình tin quốc tế phát sóng ngày 28 tháng 6. Thưa quý vị, giữa lúc ông trùm Wagner Yevgeny Prigozhin tiến hành binh biến ở Nga, nước láng giềng Belarus cũng thấp thỏm không yên. Sky News ngày 27 tháng 6 đưa tin, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko bắt đầu trao đổi với báo giới về cuộc nổi loạn ngắn ngủi của Wagner. Đáng chú ý, ông tiết lộ đã ra một quyết định quan trọng giữa lúc tình hình Nga bất ổn. Sau khi các sự kiện diễn ra, Tổng thống Lukashenko đã ra lệnh đưa quân đội Belarus vào trạng thái sẵn sàng chiến đấu tối đa và tất cả các lực lượng bao gồm cảnh sát được đặt trong tình trạng báo động cao độ. Tôi không giấu giếm mà làm gì, tôi thực sự đau lòng khi theo dõi những sự kiện diễn ra ở miền Nam nước Nga. Không chỉ có tôi mà nhiều người dân Belarus cũng thấy lo lắng. Nhà lãnh đạo Lukashenko nói thêm, ông đã đóng vai trò trung gian để khiến thủ lĩnh Wagner Prigozhin đồng ý kết thúc cuộc hành quân đến Moscow. Tôi không phải là anh hùng gì đâu. Tổng thống Putin và ông Prigozhin cũng không phải, ông Lukashenko tuyên bố. Cũng theo Sky News, một máy bay Embraer Legacy 600 được cho là của ông Prigozhin đã bay từ Nga đến Belarus. Dữ liệu theo dõi của Flyradar 24 cho thấy máy bay đã hạ cánh xuống căn cứ không quân ở Belarus vào sáng ngày 27 tháng 6. Tuy nhiên, tính đến chiều ngày 27 tháng 6, vẫn chưa có thông tin xác nhận rằng ông Prigozhin có mặt trên chiếc máy bay trên. Trong khi đó, một tổ chức nghiên cứu có trụ sở tại Mỹ ngày 27 tháng 6 nhận định Tổng thống Nga Vladimir Putin có thể đang gài bẫy các chiến binh Wagner bằng cách để họ coi Belarus là thiên đường trú ẩn, bình luận được đài Sky News trích dẫn. Tổng thống Nga đã nói với các thành viên nhóm lính đánh thuê rằng họ có 3 lựa chọn sau cuộc binh biến, tiếp tục phục vụ Nga, nghỉ hưu hoặc theo thủ lĩnh Prigozhin đến Belarus. Tuy nhiên, Viện Nghiên cứu Chiến tranh ISW bình luận, Điện Kremlin có thể sẽ coi những người chạy sang Belarus là những kẻ phản bội. Ông Putin dường như tô vẽ Belarus là một thiên đường cho các chiến binh Wagner và đây có thể là một cái bẫy. Việc nhà lãnh đạo cam kết các tay súng sẽ an toàn ở Belarus là một điều đáng chú ý, Viện Nghiên cứu nhận định. Theo Sky News, Tổng thống Belarus Lukashenko trước đó đã chuyển cho Nga 33 chiến binh Wagner sau khi dùng họ làm đòn bẩy chống lại Điện Kremlin hồi 2020. Và không có gì chắc chắn rằng số phận của những tay súng Wagner tiếp theo sẽ khác, Viện Nghiên cứu nói thêm. Hiện phía Nga chưa bình luận về thông tin trên. Thưa quý vị, không chỉ có Ukraine thấp thỏm không yên về viễn cảnh bị tấn công từ đồng minh của Nga, TASS dẫn lời Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tuyên bố Liên minh quân sự sẵn sàng phản ứng nhanh với khả năng các chiến binh Wagner di chuyển tới Belarus. Tuy nhiên, ông khẳng định hiện chưa có dấu hiệu nào cho thấy điều đó. Phát biểu tại cuộc họp báo ở thủ đô Vilnius của Litva, ông cho biết, tôi nghĩ còn quá sớm để nói chính xác điều gì đó sẽ xảy ra. Chúng tôi đang theo dõi chặt chẽ và có thể phản ứng nhanh nếu cần thiết. Đồng thời, tôi muốn nhắc lại, cuộc binh biến của Wagner là vấn đề nội bộ của Nga và do đó điều mà NATO đang tập trung là hỗ trợ Ukraine. NATO không can thiệp vào những vấn đề nội bộ của Nga. Điều quan trọng là NATO không bị đe dọa. Cuối ngày 23 tháng 6, thủ lĩnh Wagner Yevgeny Prigozhin cáo buộc chỉ huy quân sự Nga đã ra lệnh không kích lực lượng của ông. Đáp trả, ông tuyên bố tuần hành tới Moscow đòi công lý. Bộ Quốc phòng Nga bác bỏ cáo buộc trên. Cơ quan an ninh liên bang SFB tuyên bố bắt đầu điều tra ông Prigozhin vì tội nổi loạn,
trong khi Tổng thống Nga Vladimir Putin gọi hành động của Wagner là phản quốc. Tuy nhiên, với sự hòa giải của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko, ông Prigozhin rút quân. Điện Kremlin thông báo người sáng lập Wagner sẽ đến Belarus. Cũng liên quan đến cuộc binh biến này, trong hôm 26 tháng 6, một quan chức phương Tây tiết lộ với CNN rằng các đồng minh đã tiếp cận Ukraine và cảnh báo là không được phép tận dụng thời điểm bất ổn mà tấn công vào bên trong lãnh thổ Nga. Nguyên nhân được đưa ra là bởi Ukraine và phương Tây sẽ bị xem là đang giúp đỡ cho nhóm Wagner và đe dọa đến chủ quyền của Nga. Vị quan chức này nói rằng thông điệp đừng làm rung chuyển con thuyền đã được chuyển đi ở cấp bộ trưởng ngoại giao, các cấp phó và thông qua các đại sứ. Nguồn tin cũng nói thêm đây là vấn đề nội bộ của Nga. Ukraine đã nhận được thông báo như vậy, giống như những gì mà Mỹ và giới quan chức phương Tây đã bình luận công khai. Đã có nhiều thông tin ngoài lề xoay quanh cuộc nổi loạn vũ trang của nhóm lính đánh thuê Nga. Đáng chú ý, theo Newsweek, gần đây đã xuất hiện nhiều đồn đoán cho rằng các mục tiêu của thủ lĩnh Wagner có thể nham hiểm hơn so với thông báo của ông Prigozhin, rằng nhóm lính đánh thuê tham vọng sở hữu đầu đạn hạt nhân của Nga. Tuy nhiên, giới chuyên gia đã dội gáo nước lạnh vào các viễn cảnh này. Một số tài khoản mạng xã hội đã chia sẻ các tin nhắn rằng, trên thực tế, mục tiêu cuối cùng của ông Prigozhin không phải là Moscow, mà là cơ sở lưu trữ hạt nhân gần Voronezh, một thị trấn miền trung nước Nga mà Wagner từng tuyên bố đã chiếm giữ trong thời gian ngắn. Tài khoản Twitter Vasyograt24 viết rằng, Quân đoàn Tự do Nga cho biết các chiến binh Wagner đã chiếm quyền kiểm soát trại quân sự Voronezh 45 trong một thời gian ngắn. Đó là nơi cất giữ vũ khí hạt nhân chiến thuật. Sau đó, lực lượng không quân Nga đã phá hủy các cây cầu trong khu vực Voronezh, Borisovlev. Tài khoản cho biết, trích dẫn nguồn từ Quân đoàn Tự do Nga, nhóm phiến quân Nga đang chiến đấu bên phía Ukraine. Tài khoản của nhóm phiến quân còn cho biết trên Twitter rằng, theo các nhà hoạt động, một trong các nhóm Wagner đã di chuyển về hướng Borisovlev với mục tiêu tiến vào lãnh thổ của trại quân sự Voronezh 45, nơi đơn vị quân sự 14254 đồn trú. Đây là nơi cất giữ vũ khí hạt nhân chiến thuật của Bộ Quốc phòng Nga. Họ nắm quyền kiểm soát đơn vị quân đội và ở đó một thời gian ngắn. Dòng tweet nói thêm. Tuy nhiên, nhóm phiến quân lưu ý họ không rõ điều gì xảy ra cuối cùng. Tài khoản còn chia sẻ một video quay cảnh lực lượng không quân Nga tấn công các cây cầu ở Voronezh và Borisovlev. Theo Newsweek, Vladimir Osenkin, một nhà hoạt động nhân quyền lưu vong người Nga, cũng đưa ra tuyên bố tương tự. Osenkin trước đây đã báo cáo về hoạt động nội bộ của quân đội Nga và bộ máy an ninh trong loạt bài có tên Những lá thư bị rò rỉ của SSB. Việc Prigozhin chiếm được cơ sở lưu trữ hạt nhân Voronezh 45 ở Nga có thể là một phần nguyên nhân khiến ông đột ngột kết thúc cuộc binh biến. Nhà hoạt động ủng hộ Ukraine Igor Shukho nhận định. Hiện Newsweek không thể xác minh độc lập các tuyên bố về kế hoạch vũ khí hạt nhân của Wagner. Tuy nhiên, giới chuyên gia đã dội gáo nước lạnh vào viễn cảnh hạt nhân bị đánh cắp kiểu đó. Theo thông tin ít ỏi từ các nguồn tin chính thức về Voronezh 45, đúng thật là có đơn vị quân sự đồn trú tại đây. Tuy nhiên, các tuyên bố của nhà hoạt động nhân quyền Osekin không đề cập đến địa điểm chính xác của cơ sở lưu trữ hạt nhân, theo các nhà điều tra tại Geolocator và nhà phân tích quân sự Pavel Povich. Povich chỉ ra kho chứa vũ khí hạt nhân thực tế nằm ở phía nam của căn cứ quân sự. Sau đó, chuyên gia liệt kê một số yếu tố có thể cản trở bất kỳ nỗ lực đánh cắp vũ khí hạt nhân. Liệu một nhóm vũ trang như Wagner có thể kiểm soát vũ khí hạt nhân của Nga và bằng cách nào đó sử dụng hoặc kích nổ chúng hay không? Câu trả lời ngắn gọn là không. Điều đó hoàn toàn không thể, nhà phân tích nói rõ. Theo chuyên gia, địa điểm Voronezh 45 có thể chỉ chứa một vài vũ khí khác. Và để sử dụng hay kích nổ những vũ khí hạt nhân, Wagner cần mã mở khóa và sự hợp tác tích cực của 12 GUMO, cơ quan Tổng cục Bộ Quốc phòng Nga chịu trách nhiệm về an ninh hạt nhân và hỗ trợ kỹ thuật hạt nhân. Tuy nhiên, chiến binh của ông Prigozhin lại không thể tiếp cận những điều này. Theo Newsweek, các chuyên gia khác cũng tỏ ra hoài nghi về đồn đoán trên. Hans Christensen, giám đốc dự án thông tin hạt nhân, Liên đoàn các nhà khoa học Mỹ đã viết rằng không có bằng chứng nào cho thấy Wagner đã chiếm được một cơ sở lưu trữ hạt nhân của Nga và có vũ khí hạt nhân. Thậm chí ngay cả việc kiểm soát các đầu đạn hạt nhân đã khó khăn rồi, không có các chuyên gia 12 GUMO, các đầu đạn cũng không làm ăn gì được. Matthew Raphael Risco, nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Quốc tế IMS, có trụ sở tại Cộng hòa Séc nhận định. Ngày 26 tháng 6, ông trùm Wagner Prigozhin tuyên bố lực lượng của ông tổ chức cuộc hành quân để phản đối và không nhằm lật đổ chính quyền. Liên quan đến tình hình chiến trường, đài Sky News ngày 27 tháng 6 dẫn thông báo của Bộ Quốc phòng Anh cho biết Ukraine rất có thể đã tái kiểm soát một khu vực bị lực lượng Nga chiếm đóng từ năm 2014. Bản cập nhật hàng ngày của Bộ Quốc phòng Ukraine có đoạn lực lượng nhảy dù Ukraine đã đạt được một số bước tiến nhỏ ở phía đông từ làng Krasnohorivka gần thành phố Donetsk nằm trên đường kiểm soát cũ.
Đây có thể là lần đầu tiên kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự, lực lượng Ukraine có thể tái kiểm soát một khu vực lãnh thổ mà Nga đã chiếm đóng từ năm 2014, thông báo nói thêm. Trước đó, cây viết Graham Allison của tờ Washington Post ngày 26 tháng 6 nhận định Ukraine sẽ không thể chiếm lại lãnh thổ đã mất nếu lực lượng của họ thất bại trong việc đảo ngược tình thế trên chiến trường trong vài tuần tới. Các lực lượng Ukraine vẫn sa lầy trong suốt mùa hè. Chúng ta nên trông chờ rằng các khía cạnh chính trị sẽ quyết định những gì sắp diễn ra. Rất nhiều người ủng hộ Ukraine ở châu Âu và thậm chí ở Mỹ sẽ kêu gọi hai bên ngừng bắn và bắt đầu các cuộc đàm phán. TASS trích bài viết của Allison. Giữa lúc ấy, các nước châu Âu tiếp tục mở rộng hỗ trợ cho Ukraine bất chấp cảnh báo từ phía Nga. Sputnik ngày 27 tháng 6 cho hay chính phủ Thụy Điển thông báo đã chấp thuận gói viện trợ nhân đạo mới trị giá 35,5 triệu đô la Mỹ cho Ukraine để đáp ứng những nhu cầu cấp thiết nhất của người dân. Và quốc gia Đông Âu, Bulgaria cũng có động thái mới nhằm tiếp sức cho Kiev. Sputnik trích thông báo của chính phủ Thụy Điển cho hay chính phủ đang chuẩn bị một gói viện trợ nhân đạo và phục hồi mới cho Ukraine. Gói này trị giá khoảng 35,5 triệu đô la nhằm đáp ứng những nhu cầu cấp thiết nhất và nêu bật vai trò quan trọng của các tổ chức xã hội dân sự. Đầu tháng 6, chính phủ Thụy Điển đã phê duyệt gói viện trợ quân sự thứ 11 cho Ukraine trị giá 250 triệu krona Thụy Điển, trong đó bao gồm đào tạo phi công Ukraine sử dụng máy bay chiến đấu đa năng JAS Gripen của quốc gia Bắc Âu. Trong khi đó, chính phủ Bulgaria cũng đã thông báo gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine. Đầu tháng 11 năm 2022, Quốc hội Bulgaria đã thông qua việc giao vũ khí cho Ukraine. Vào tháng 12 năm ngoái, một thỏa thuận viện trợ quân sự giữa các bộ quốc phòng của cả hai nước đã được Quốc hội Bulgaria phê chuẩn. Hội đồng Bộ trưởng đã thông qua gói hỗ trợ quân sự và kỹ thuật quân sự mới cho Ukraine theo quyết định của Quốc hội vào ngày 9 tháng 12 năm 2022. Danh sách được phê duyệt tương xứng về số lượng với gói đầu tiên. Dịch vụ báo chí của chính phủ nói trong một tuyên bố có đoạn hỗ trợ quân sự cho Ukraine sẽ không vi phạm các tiêu chuẩn của lực lượng vũ trang Bulgaria hoặc làm suy yếu khả năng sẵn sàng chiến đấu của nước này. Ở diễn biến khác đáng chú ý, Phó đại diện thường trực của Nga tại Liên Hợp Quốc Maria Zaborskaya cho biết các cơ quan an ninh Mỹ đang cố tuyển dụng nhà ngoại giao Nga làm việc trong phái bộ thường trực của Moscow tại Liên Hợp Quốc. Sputnik News đưa tin hôm 27 tháng 6. Bà Zaborskaya cho biết, theo thông tin Nga cập nhật, Hoa Kỳ tiếp tục cố tình đưa ra các biện pháp và hạn chế đối với phái đoàn thường trực của Moscow nhằm làm giảm hiệu quả tương tác của Nga với Liên Hợp Quốc. Đáng quan ngại hơn là tạo áp lực tâm lý lên các nhà ngoại giao của Moscow. Nhà ngoại giao gay gắt cho biết, các cơ quan dịch vụ an ninh Mỹ đã có cách tuyển dụng quấy rối khi tiếp cận nhân viên Nga trên đường phố và tại sân bay. Bà Zaborskaya còn nói rằng, các thông báo tuyển dụng hiển thị trên mạng xã hội, công cụ tìm kiếm và các nền tảng video như YouTube, trong đó có nội dung kêu gọi hợp tác với Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI. Theo Sputnik, đây là vụ việc mới nhất diễn ra chỉ một tháng sau khi Cơ quan Tình báo Trung ương Hoa Kỳ CIA thực hiện chiến dịch truyền thông xã hội chủ yếu nhắm vào công chúng Nga. Mục tiêu là thiết lập cái gọi là đường dây chia sẻ thông tin an toàn với quan chức Mỹ. Khi đó, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với báo giới rằng giới chức Nga đang giám sát chiến dịch này. Căng thẳng ở bán đảo Triều Tiên chưa có dấu hiệu hạ nhiệt. Nhật báo Korea Herald của Hàn Quốc đưa tin Seoul đã ban hành luật mới thiết lập đơn vị chỉ huy hoạt động máy bay không người lái, nhận nhiệm vụ phòng thủ lẫn tấn công, trong đó bao gồm khả năng đối phó UAV Triều Tiên xâm phạm không phận Hàn Quốc. Luật mới nói trên được ban hành 6 tháng sau khi Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol ra lệnh thành lập đơn vị quân đội đặc nhiệm về máy bay không người lái. Đây là động thái đáp trả sự cố 5 UAV Triều Tiên xâm phạm không phận Hàn Quốc bay qua Seoul và phía tây khu vực biên giới liên Triều vào ngày 26 tháng 12 năm ngoái. Bộ Pháp chế Hàn Quốc giải thích việc thành lập đơn vị điều hành hoạt động UAV có mục đích tăng cường khả năng quân sự, qua đó đất nước có thể tích cực đối phó với các mối đe dọa từ những vụ UAV xâm nhập không phận, đồng thời thúc đẩy hoạt động triển khai máy bay không người lái và nhiệm vụ hỗ trợ. Hàn Quốc dự kiến triển khai đơn vị nói trên vào tháng 9 tới. Đơn vị sẽ do Bộ trưởng Quốc phòng giám sát và một tướng quân đội lãnh đạo. Luật điều chỉnh hoạt động đơn vị này sẽ có hiệu lực vào ngày 1 tháng 9. Trong một tuyên bố, Bộ Quốc phòng cho biết Bộ hy vọng đơn vị chỉ huy hoạt động UAV sẽ triển khai hiệu quả và có hệ thống đối với các nhiệm vụ chiến lược cũng như hoạt động tác chiến ở mặt trận thông qua việc sử dụng UAV. Bộ cũng kỳ vọng đơn vị sẽ dẫn đầu trong việc nâng cấp hoạt động của phương tiện bay không người lái. Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cũng nhấn mạnh việc thành lập đơn vị nói trên là cần thiết do bối cảnh an ninh đang thay đổi, bao gồm việc UAV Triều Tiên xâm nhập không phận, các hành động khiêu khích leo thang. Một yếu tố khác là nhu cầu sử dụng hệ thống UAV trong chiến tranh hiện đại và tương lai ngày một mở rộng. Luật mới quy định trách nhiệm của đơn vị điều hành là lập kế hoạch và tiến hành các hoạt động quân sự bằng máy bay không người lái. Theo luật, các hoạt động quân sự bao gồm
giám sát chiến lược, trinh sát, tấn công, tiến hành chiến tranh tâm lý, chiến tranh điện tử và các hoạt động liên quan. Một nhiệm vụ quan trọng khác của đơn vị này là phát triển khả năng chiến đấu của phương tiện bay không người lái. Căn cứ cũ của Lữ đoàn Công binh Lục quân số 6 ở thành phố Pocheon, tỉnh Gyeonggi đã được đề xuất làm địa điểm đặt trụ sở đơn vị điều hành máy bay không người lái. Tuy nhiên, một số cư dân địa phương đã lên tiếng phản đối đề xuất này. Hội đồng thành phố Pocheon hôm 26 tháng 6 thông báo sẽ tiến hành một cuộc thăm dò dư luận về vấn đề này vào tháng 7. Bộ Quốc phòng hôm 27 tháng 6 cam kết sẽ giải thích cặn kẽ để giải quyết mọi mối lo ngại của người dân địa phương. Thưa quý vị, theo Hiệp định Thương mại có hiệu lực từ ngày 21 tháng 7, Nhật Bản sẽ đưa Hàn Quốc trở lại danh sách trắng ưu đãi thương mại với những thủ tục đơn giản hơn trong hoạt động xuất nhập khẩu. Reuters ngày 27 tháng 6 đưa tin. Theo Reuters, đây là bước tiến quan trọng để giải quyết những bất đồng kinh tế giữa hai quốc gia. Bộ Thương mại Hàn Quốc cho biết chính quyền Seoul hoàn toàn hoan nghênh động thái này. Với hiệp định mới, niềm tin giữa hai quốc gia trong hoạt động xuất nhập khẩu sẽ được khôi phục hoàn toàn. Bộ Thương mại Hàn Quốc cũng cho biết sẽ hợp tác chặt chẽ với chính quyền Tokyo về vấn đề kiểm soát xuất khẩu song phương và đa phương trong thời gian tới. Được biết, vào tháng 3, Nhật Bản đã dỡ bỏ hạn chế xuất khẩu vật liệu công nghệ cao sang Hàn Quốc khi hai quốc gia hàn gắn quan hệ trong bối cảnh Triều Tiên liên tục phóng tên lửa và Trung Quốc đẩy mạnh hoạt động quốc phòng. Một tháng sau, Hàn Quốc tuyên bố đưa Nhật Bản trở lại danh sách trắng và công bố bản sửa đổi danh mục xuất nhập khẩu các mặt hàng chiến lược. Theo đó, Hàn Quốc cho phép các công ty xuất khẩu nhiều mặt hàng chiến lược sang Nhật Bản. Đồng thời, các công ty Nhật Bản cũng được hưởng nhiều quy tắc ưu tiên để thủ tục giấy tờ đơn giản hơn. Theo NHK, ngày 27 tháng 6, một quan chức cấp cao Trung Quốc đã đến thăm Ý, nước G7 duy nhất ký biên bản ghi nhớ về sáng kiến vành đai con đường. Chuyến thăm diễn ra giữa lúc có nhiều báo cáo truyền thông rằng quốc gia EU đang cân nhắc rút khỏi sáng kiến của Bắc Kinh. Trung Quốc cho hay, ông Liu Jianchao, người đứng đầu ban đối ngoại của Ủy ban Trung ương Đảng Trung Quốc, đã tham dự cuộc họp với các doanh nhân ở Milan vào hôm 25 tháng 6. Trong cuộc gặp, ông Liu đã ca ngợi việc Ý ký kết bản ghi nhớ, đồng thời nói rằng quốc gia EU đã đưa ra quyết định đúng đắn cho tình hình hiện tại và cả trong tương lai. Theo ông, thỏa thuận sẽ giúp hai nước tự tin hơn trong hợp tác song phương và tạo tiền đề tốt đẹp cho các nước khác nhằm xây dựng mạng lưới quan hệ đối tác toàn cầu. Theo thông báo của Trung Quốc, các doanh nhân Ý bày tỏ sự ủng hộ đối với mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia. Truyền thông nhiều nước đã đưa tin rằng chính phủ của nữ Thủ tướng Giorgia Meloni đang cân nhắc việc rút khỏi sáng kiến vành đai và con đường. Chuyến thăm của vị quan chức Trung Quốc diễn ra trong bối cảnh các nước EU đang ngày càng cảnh giác với Bắc Kinh. Chuyến đi được coi là nỗ lực của Trung Quốc nhằm thuyết phục Ý duy trì thỏa thuận, theo NHK. Truyền thông Mỹ tiết lộ Bộ trưởng Tài chính nước này, bà Janet Yellen, có thể sẽ đến Bắc Kinh vào đầu tháng tới nhằm tham gia các cuộc đàm phán kinh tế cấp cao với người đồng cấp Trung Quốc. Theo NHK, ngày 27 tháng 6, nhiều chú ý đã đổ dồn vào sự kiện này với hy vọng chuyến thăm có thể cải thiện quan hệ căng thẳng giữa hai cường quốc kinh tế lớn nhất thế giới. Bloomberg trích dẫn các nguồn thạo tin đã công bố tiết lộ trên vào ngày 26 tháng 6. Chính phủ Mỹ dưới thời Tổng thống Joe Biden đã hạn chế nhập khẩu sang Trung Quốc chất bán dẫn và các sản phẩm khác có thể được sử dụng cho các ứng dụng quân sự. Tuy nhiên, chính quyền Washington đã nhấn mạnh sẽ tiếp tục hợp tác kinh tế với Bắc Kinh trong các lĩnh vực khác. Vào đầu tháng này, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã đến thăm Trung Quốc, gặp gỡ nhà lãnh đạo Tập Cận Bình. Ông Blinken cũng hội đàm với các quan chức cấp cao, bao gồm nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc Vương Nghị. Hai bên khẳng định sẽ tiếp tục đối thoại nhằm ổn định quan hệ song phương. Trong khi đó, Trung Quốc đã phản ứng gay gắt đối với bình luận gây tranh cãi của Tổng thống Biden. Chủ nhân Nhà Trắng đã gọi ông Tập Cận Bình là nhà độc tài trong bài phát biểu tại một sự kiện vận động tranh cử. Dẫu vậy, Tổng thống Mỹ tuần trước khẳng định bình luận trên không ảnh hưởng xấu đến mối quan hệ song phương. Cũng liên quan đến Mỹ, theo thông tin từ Reuters, cầu đường sắt ở bang Montana nước này bị sập hôm 24 tháng 5, khiến nhiều toa tàu chở hóa chất nguy hiểm rơi xuống sông Yellowstone, Montana Railway. Công ty vận hành đoàn tàu ra tuyên bố cho hay các thành viên đoàn tàu không ghi nhận thương tích. Đoạn phim từ địa điểm chật bánh được ghi lại vào hôm 25 tháng 6 cho thấy các quan chức có mặt tại hiện trường, các toa tàu vẫn nằm trên mặt sông. Công ty thông báo các toa chở nhựa đường và lưu huỳnh nóng chảy. Những chất này nhanh chóng đông đặc khi tiếp tục với nhiệt độ thấp. Còn hai toa vận chuyển natri hydrosulfat không bị lao xuống nước. Theo các đánh giá ban đầu, hóa chất này không bị rò rỉ. Nhiều cơ quan địa phương, tiểu bang và liên bang đã phối hợp ứng phó và làm việc để xác định nguyên nhân gây ra chật bánh. Các nhà chức trách không chắc chắn liệu vụ chật bánh hay sập cầu xảy ra trước, theo truyền thông địa phương. Các nhà máy xử lý nước, khu thủy lợi và các công ty công nghiệp đang thực hiện biện pháp phòng ngừa sau sự cố. Theo Montana Railway, sự việc xảy ra khi đoàn tàu đang di chuyển qua vùng nông thôn tại hạt Stillwater.
Sự cố đã khiến chính quyền đóng cửa các phần của các sông Yellowstone và Stillwater. Tiếp tục là một thông tin khác về Mỹ. Thưa quý vị, lốc xoáy và dông bão đã tấn công vùng Trung Tây và miền Nam nước này hôm 25 tháng 6, khiến hàng chục ngôi nhà bị hư hại. Giới chức Mỹ thông báo ngày 26 tháng 6, ít nhất là 3 người thiệt mạng ở bang Indiana và Arkansas. Theo Dịch vụ Thời tiết Quốc gia, nhiều cơn lốc xoáy và dông bão nghiêm trọng đã được báo cáo vào ngày 25 tháng 6 ở trung tâm Indiana và Arkansas. Các nhà chức trách của hạt Martin, bang Indiana xác nhận một trường hợp tử vong trong khu vực. Trong khi đó, 2 nạn nhân khác thiệt mạng tại thành phố Carlisle, bang Arkansas. Do bão lớn khiến cây đổ sập, Văn phòng Cảnh sát trưởng hạt Lonoke xác nhận. Tính đến sáng ngày 26 tháng 6, khoảng 500.000 người phải đối mặt với tình trạng mất điện do thời tiết ở Trung Tây và miền Nam nước Mỹ, theo trang web theo dõi PowerOS.us. Chuyển sang một số tin tức đáng quan tâm khác. NHK ngày 27 tháng 6 đưa tin, trong tháng 7 tới, chính phủ Nhật Bản có kế hoạch vạch ra chiến lược nhằm đẩy nhanh quá trình chuyển đổi sang các dự án trung hòa carbon. Động thái đưa ra sau khi các nhà lập pháp Nhật Bản ban hành một đạo luật trong phiên họp Quốc hội gần đây nhằm thúc đẩy quá trình chuyển đổi xanh. Theo NHK, luật kêu gọi đưa ra một cơ chế định giá carbon, trong đó các doanh nghiệp thải ra CO2 phải chịu chi phí cao hơn. Chiến lược mới dự kiến sẽ cung cấp các ưu đãi nhằm tạo điều kiện thuận lợi để áp dụng các cơ chế cho phép các doanh nghiệp hưởng lợi tín dụng bằng cách cắt giảm lượng khí thải CO2. Chiến lược mới cũng có thể bao gồm các biện pháp khuyến khích khu vực tư nhân đầu tư vào các sáng kiến trung hòa carbon thông qua việc phát hành một loại trái phiếu chính phủ mới. Chính phủ cũng có kế hoạch thành lập một tổ chức mới trong năm tài khóa 2024 để vận hành một hệ thống giao dịch đối với các khoản tín dụng phát thải. Chính phủ dự kiến sẽ nêu các thông tin chi tiết về kế hoạch này trong cuộc họp ngày 27 tháng 6. Cũng liên quan đến Nhật Bản, theo NHK, chính phủ nước này thông báo sẽ tích hợp các hướng dẫn về sử dụng AI tạo sinh. Hiện các bộ và cơ quan đang sử dụng các khuyến nghị khác nhau. Ủy ban Chính phủ về chiến lược AI đã tổ chức cuộc họp thứ 3 vào ngày 26 tháng 6. Động thái diễn ra khi hệ thống AI tạo sinh đang trở nên ngày càng phổ biến. Các quan chức tham gia đã thảo luận về phương pháp sử dụng AI tạo sinh và các rủi ro phát sinh cùng nhiều vấn đề khác. Bộ trưởng Chính sách Khoa học và Công nghệ Takashi Sane cũng chỉ ra rằng các bộ và cơ quan đã xây dựng các hướng dẫn riêng về AI. Bà nói thêm, giới chức Nhật Bản nên xem xét và tích hợp các hướng dẫn để người dùng và các nhà phát triển có thể tham khảo chúng dễ dàng hơn. Theo Ủy ban Chính phủ Nhật Bản, dự án sẽ được hoàn thiện trước cuối năm nay. Trong khi đó, Bộ trưởng Sane lập luận rằng AI tạo sinh có thể khiến việc tạo ra thông tin giả dễ dàng hơn. Bà cho biết, chính phủ không chỉ cung cấp thông tin để chống lại tin giả ở nước ngoài, mà còn cần phát triển một hệ thống để giải quyết với sự lan truyền những thông tin đó. Philippines ngày 26 tháng 6 thông báo họ đã ký 4 thỏa thuận cho vay với Ngân hàng Thế giới với tổng trị giá là 1,14 tỷ đô la Mỹ, trong đó có 750 triệu đô la hỗ trợ ngân sách cho các cải cách chính sách nhằm tăng cường bảo vệ môi trường và khả năng phục hồi khí hậu, theo Reuters. Các thỏa thuận cũng bao gồm khoản hỗ trợ tài chính trị giá 276 triệu đô la Mỹ cho 2 dự án nhằm phát triển ngành nông nghiệp và thủy sản. Ngoài ra còn có khoản tài trợ 110 triệu đô la để cải thiện chất lượng giáo dục, theo Bộ Tài chính Philippines. Quốc gia Đông Nam Á này đang tìm cách biến lĩnh vực nông nghiệp thành một động lực tăng trưởng kinh tế. Tổng thống Ferdinand Marcos, đồng thời là Bộ trưởng Nông nghiệp, đã tuyên bố sẽ thực hiện các cải cách để cải thiện năng suất của ngành này, vốn chỉ chiếm 1/10 tổng sản phẩm quốc nội trong những năm gần đây. Đợt nắng nóng đầu tiên trong năm ở Tây Ban Nha đã khiến nhiều người làm vườn phải ngừng làm việc sớm hơn bình thường khi trẻ em tìm đến các đài phun nước nhằm giải tỏa cái nắng như thiếu đốt. Theo Reuters, đợt nắng nóng sẽ kéo dài đến ngày 28 tháng 6. Sóng nhiệt không chỉ tác động đến thủ đô Madrid mà còn ảnh hưởng đến cộng đồng tự trị Andalusia, Extremadura và Castilla-La Mancha. Nhiệt độ có thể lên tới 40 hoặc 42 độ C. Thật kinh khủng, bọn trẻ phải đến các đài phun nước để giải nhiệt vì ở nhà không thể chịu nổi. Andrea Martinez, 27 tuổi, chia sẻ với Reuters khi các con của cô tận hưởng không khí ở các bãi biển đô thị. Các đợt nắng nóng kinh khủng đang trở nên thường xuyên hơn trong những năm gần đây khi nhiệt độ toàn cầu đang tăng cao. Theo các nhà khoa học, nguyên nhân của biến đổi khí hậu là do các hoạt động con người. Khoảng 10 năm trước, các đợt sóng nhiệt không diễn ra thường xuyên vào tháng 6, nhưng trong 12 năm vừa qua, tần suất các đợt nắng nóng vào tháng 6 đã tăng gấp 3 lần. Ruben del Campo, phát ngôn viên của Cơ quan Thời tiết Quốc gia Tây Ban Nha, thông báo ngày 26 tháng 6. Thông tin đáng chú ý đối với ngành công nghiệp ô tô của Đức. Tòa án quốc gia này vừa ra phán quyết trong một vụ kiện có thể khiến
Volkswagen, Mercedes-Benz và các hãng khác thiệt hại hàng triệu euro liên quan đến việc sử dụng các thiết bị kiểm soát khí thải một cách bất hợp pháp. Reuters ngày 27 tháng 6 cho hay nếu tòa án ra phán quyết, các công ty Volkswagen, Mercedes-Benz và Audi có thể sẽ phải hoàn trả lại 5% đến 15% giá trị các phương tiện chạy bằng động cơ diesel. Trước đây, tòa án đã bác bỏ các đơn khiếu kiện nhắm vào các hãng này, nhưng những đơn khiếu nại vừa được chuyển trở lại tòa phúc thẩm. Theo Reuters, các nhà sản xuất ô tô khẳng định tất cả thiết bị kiểm soát khí thải chỉ cần bật ở nhiệt độ nhất định là cần thiết để bảo vệ động cơ và phù hợp với luật pháp. Tuy nhiên, thẩm phán yêu cầu các nhà sản xuất ô tô phải chứng minh rõ hơn về hiệu quả của những thiết bị kiểm soát khí thải và tính hợp pháp của chúng. Được biết, thiết bị kiểm soát khí thải là cơ chế hoặc phần mềm có thể thay đổi mức phát thải của phương tiện. Những tranh chấp tại tòa án xoay quanh câu hỏi liệu các công ty ô tô có sử dụng những thiết bị này để che giấu mức độ ô nhiễm thực sự của phương tiện diesel hay không. Reuters cho hay, nhiều người dân các nước Trung Đông và Bắc Phi đang gặp khó khăn khi mua bán cừu để chuẩn bị cho Eid al-Adha, một lễ hội thường niên của người Hồi giáo. Nguyên nhân do tình trạng lạm phát và giá cả tăng cao. Eid al-Adha là một trong hai lễ hội chính của đạo Hồi. Sự kiện diễn ra đánh dấu kết thúc lễ hội hành hương Hajj hàng năm đến thánh địa Mecca. Các quan chức Ả Rập Saudi ngày 23 tháng 6 tuyên bố hơn 1,5 triệu du khách đã đến nước này để thực hiện cuộc hành hương, vốn là một trong 5 trụ cột của Hồi giáo. Trong lễ Eid al-Adha, người dân chuẩn bị các con vật hiến tế như bò, cừu, lạc đà, dê để tưởng nhớ và tôn vinh nhà tiên tri Ibrahim. Những người dân trong khu vực Trung Đông và Bắc Phi phải đắn đo nhiều lần khi đến các chợ gia súc thường mọc lên trong những tuần gần đây. Giá cả tăng mạnh khiến họ ngần ngại xuống tiền. Điển hình như ở Tunisia, giá hàng năm của một con cừu rơi vào khoảng 750 dinar. Nhưng năm nay, cừu có cùng kích cỡ có thể lên tới 900 dinar, tương đương 290 đô la. Liên quan đến tình hình Nam Á, báo cáo do Phái bộ Liên Hợp Quốc tại Afghanistan công bố hôm 27 tháng 6 cho thấy, kể từ khi các lực lượng nước ngoài rời đi và Taliban tiếp quản đất nước vào năm 2021, hơn 1.000 người Afghanistan đã thiệt mạng do các vụ bạo lực, thông tin được Reuters đăng tải cùng ngày. Số liệu cho thấy hơn 700 trong số 1.000 người thiệt mạng do các vụ đánh chất nổ ở nơi công cộng như nhà thờ Hồi giáo, trung tâm giáo dục và chợ. Phái bộ Liên Hợp Quốc tại Afghanistan, UNAMA cho biết, từ ngày 15 tháng 8 năm 2021 đến tháng 5 năm nay, đã có 1.095 người dân thiệt mạng và gần 2.680 người bị thương. Qua đó, phái bộ nhấn mạnh, quốc gia Nam Á vẫn phải đối mặt với thách thức an ninh nghiêm trọng, dù hàng thập kỷ chiến sự đã kết thúc. Có thể thấy, mặc dù giao tranh vũ trang đã giảm đáng kể từ khi Taliban nắm quyền hồi tháng 8 năm 2021, nhưng thách thức an ninh vẫn còn, đặc biệt là từ nhà nước Hồi giáo. Theo UNAMA, nhóm chiến binh này chịu trách nhiệm gây ra phần lớn các cuộc tấn công với mức độ nguy hiểm ngày một tăng, dù các vụ bạo lực được ghi nhận ít xảy ra hơn trước. Taliban khẳng định đang tập trung bảo vệ đất nước và thực hiện một số cuộc tấn công chống lại các phần tử nhà nước Hồi giáo trong những tháng gần đây. Theo UNAMA, hơn 1.700 người thương vong được cho là do các vụ tấn công bằng chất nổ mà nhà nước Hồi giáo nhận trách nhiệm đứng sau. Bộ Ngoại giao do Taliban điều hành nói với Liên Hợp Quốc rằng Afghanistan đã phải đối mặt với những thách thức an ninh trong nhiều thập kỷ trước. Tuy nhiên, khi chính quyền Taliban tiếp quản đất nước, tình hình đã cải thiện. Các lực lượng an ninh của Taliban có nghĩa vụ đảm bảo an ninh cho công dân và hành động kịp thời để nhổ tận gốc hang ổ của những kẻ cực đoan, phía Taliban khẳng định. Nắng nóng gay gắt tiếp tục hoành hành ở Ấn Độ không chỉ gây ảnh hưởng nặng nề đến đời sống người dân mà còn khiến các tiểu thương và hàng quán gặp khó khăn khi khách hàng của họ ngại ra đường giữa lúc thời tiết đang cực kỳ khắc nghiệt. Đài CCTV ghi nhận nhiệt độ tối đa tại ít nhất 5 tiểu bang của Ấn Độ đã tăng mạnh từ 42 lên 45 độ C theo như số liệu được cung cấp bởi Cục Khí tượng Ấn Độ. Trong khi đó, bang Bihar và Uttar Pradesh, khu vực phía Bắc đang phải đối mặt với tình trạng tử vong vì thời tiết nóng quá sức chịu đựng. Các quan chức địa phương cho biết trong vòng 3 ngày đã có đến 98 trường hợp thiệt mạng, chỉ tính riêng tại hai bang nêu trên. Bác sĩ Deepak Kumar từ Bệnh viện Đại học Y Patna chia sẻ, tôi chưa bao giờ nhìn thấy nhiều ca đột quỵ do nắng nóng như bây giờ. Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Balia, ông Jayan Kumar cho biết nguyên nhân tử vong khi thời tiết nắng nóng đến từ chứng nhồi máu cơ tim, đột quỵ não và tiêu chảy. Ông Kumar cũng lưu ý đa phần nạn nhân đều có các bệnh nền, cao tuổi hoặc có nhiều bệnh mãn tính. Ngoài vấn đề sức khỏe, thời tiết cực đoan cũng tác động nặng nề đến kinh tế địa phương khi thu nhập của các hàng quán đường phố giảm mạnh do khách hàng hạn chế ra đường so với trước đây. Trời nóng đến 40 đến 45 độ C, chúng tôi dần mất khách hàng, doanh thu không đủ hồi vốn và cuộc sống gặp khó khăn hơn rất nhiều. Anh Chandan Kumar, chủ xe nước mía chia sẻ. Tình trạng trên cũng xảy ra với người bán nước đóng chai
Muke Kuman. Ông Kuman cho biết đây là lần đầu tiên ông cảm thấy thời tiết kinh khủng đến vậy. Vì mưu sinh, ông đành chấp nhận cảnh sống chung với nóng mà không có lựa chọn nào khác. Để đối phó với nắng nóng, chính phủ Ấn Độ đã cử nhiều đội y tế đến các địa phương bị ảnh hưởng nặng nề bởi đợt nắng nóng, đơn cử như Uttar Pradesh và Bihar. Lễ hội cà phê Sapporo vừa diễn ra tại Brazil từ thứ Sáu đến Chủ nhật ngày 25 tháng 6, mang đến không khí sôi động cho nền văn hóa cà phê truyền thống của địa phương. Lễ hội cũng có hoạt động giao lưu giữa các barista chuyên nghiệp. Brazil là quốc gia sản xuất và xuất khẩu cà phê lớn nhất thế giới. Dù giá vé tham gia không hề rẻ, giới yêu thích cà phê Brazil vẫn nườm nượp đổ về lễ hội. Lễ hội là sự kiện rất quan trọng đối với người yêu cà phê như tôi. Đây là dịp để tôi được tiếp xúc với các phương pháp trồng cà phê với những con người đứng đằng sau chúng. Có rất nhiều loại cà phê để bạn lựa chọn. Những trải nghiệm thế này là rất quý giá. Tôi mong chờ có nhiều lễ hội như vậy hơn nữa. Anh Andre, một người yêu cà phê tại lễ hội, nói với đài CCTV. Trong suốt 3 ngày diễn ra sự kiện, du khách có thể thưởng thức các loại cà phê với nhiều vị khác nhau, cũng như hào hứng mua sắm cà phê, học kỹ năng để pha chế một ly cà phê hoàn hảo. Lễ hội có sự tham gia của hơn 100 thương hiệu cà phê đến từ khắp Brazil. Felipe Ro, một doanh nhân cà phê đến từ Sao Paulo, khẳng định rằng cà phê của chúng tôi xuất xứ từ vùng cao nguyên ở Sao Paulo. Đất ở đây là đất núi lửa, nên cà phê được trồng có chất lượng cao hơn hẳn các loại cà phê thông thường. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình tin quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.